nhanh nhất để khởi nghiệp thành công đó chính là cưới dân biển, vừa giàu vừa chịu thương chịu khó, đã thế cả đời còn lại sẽ được ăn hải sản ngập mồm. Đêm qua thức tới 1-2 giờ sáng, anh em mình cũng làm được vài chục con mực câu để dành. Qua thăm đàn cá ở quanh bè, dọn dẹp lại một cái nữa là Sang lại bắt đầu quay vào công việc. Mình thì cũng không có rảnh đặt một mớ cá mồi để chiều kiếm cá ăn cơm, lớn cập bến vào để cân cá. Ghe hôm nay trúng quá trời cá ngừ bò rồi, loại này thường để kho hay nấu bún là ngon lắm. Nhận đủ 30 tấn cá, chào các anh chị, xong rồi Sang lại chạy một mạch vào cảng để cân cá lại cho vựa. Trưa muộn cũng ăn vội vài phần cơm đơn giản rồi tiếp tục lại lao đầu vào công việc. Làm nghề này thì cũng chẳng có thời gian mà tiêu tiền nữa, nên là làm được bao nhiêu dành hết lại đó, sau này có công to việc lớn còn xài. Nhiều khi đuối cũng mong có một cô người yêu để chia sẻ và động viên, nhưng rồi lại sợ vì không có thời gian dành cho họ, nên cách tốt nhất vẫn là lựa chọn làm bạn với vài lon bia. Chiều muộn thì công việc cũng đã xong, Sang lại rủ anh Đức ở bè bên qua nhậu để tâm sự cùng. Đấy, cuộc sống của Sang nó tuần hoàn và bình dị như vậy đấy. Chị em nào mà đồng cảm thì để mình giới thiệu cho nha.